Không xong rồi. Lão gia tử tắt thở rồi. Ông nội, ông làm sao vậy? Ông nội, thằng họ Diệp kia, mày lại dám hạ độc thủ với lão gia tử. Đưa hắn đến quan phủ cho ta. Tôi có thể làm chứng. Chuyện này không liên quan đến tinh thần ca ca. Trước khi các người vào, ông nội vẫn còn tỉnh táo. Phượng gia bị cô hại còn chưa đủ thảm sao? Đồ ăn cây táo, rào cây sung. Còn tiện nhân, cô còn không câm miệng. Coi chừng ta đại nghĩa diệt thân. Đưa cả cô đến quan phủ. Tôi không làm. Tinh thần ca ca cũng không làm. Tiểu Họa, em đừng gấp. Tôi có thể khiến ông nội tỉnh lại. Các người nghe đi. Hắn lại dám nói mình có thể khiến người đã mất sống lại. Có phải anh chịu kích thích nhiều quá rồi không? Mắc bệnh hoang tưởng rồi sao? Tiểu nhân cuồng vọng, không biết trời cao đất dày. Tôi nói được là được. Nếu ta làm được, anh định làm gì? Anh nói làm gì thì làm đó. Nếu tôi làm được, tôi bảo anh quỳ xuống tự tát mình 100 bạt tai thì sao? Anh muốn chiếm tiện nghi của tôi phải không? Anh tin hay không bây giờ tôi lấy mạng anh? Không dám cược thì nói thẳng. Tôi coi như anh vừa thả rắm. Tôi có gì mà không dám. Nếu anh thật sự có thể cứu sống ông nội ta, tôi quỳ xuống gọi anh là tổ tông cũng được. Tiểu Thanh, đem bộ thiết bị mới nhất kia lại cho ta. Dạ. Làm ra vẻ như thật vậy. Giả thân giả quỷ. Thằng nhãi Diệp gia, cậu tính là cái thá gì? Cha tôi là người mà cậu muốn chữa trị là chữa trị được sao? Cậu dám động vào cha tôi liều mạng với cậu. Thằng nhãi danh Diệp gia, cậu dám làm càn với cha tôi sẽ đào mả tổ Diệp gia nhà cậu lên, để cho tổ tiên Diệp gia nhà cậu vĩnh viễn không được yên nghỉ. Tất cả dừng tay cho ta. Còn có thiên lý hay không vậy? Ông nội ta đã mất rồi, còn làm cho ông ấy đi không an lòng. Phượng gia gia, ông tỉnh rồi. Tôi làm sao vậy? Ông nội, vừa nãy ông làm cháu sợ quá đi mất. Là tinh thần ca ca đã cứu ông. Phượng gia gia, ông cảm thấy thế nào rồi? Tôi rất khỏe. Mấy năm nay tôi chưa bao giờ cảm thấy thoải mái như vậy. Tinh thần ca ca, cảm ơn anh. Tiểu tử Diệp gia, bệnh của ta đã gần 10 năm rồi. Rất nhiều đại phu đều bó tay. Cậu đã chữa khỏi bằng cách nào vậy? Phượng gia gia, mấy năm nay ông không phải là bị bệnh, mà là một loại độc tố tiềm ẩn trong cơ thể ông. Ý cậu là có người hạ độc ta? Ai dám hạ độc lão gia tử? Người hạ độc vô cùng cẩn thận, mỗi ngày lượng bỏ vào rất ít. Cơ thể của ông căn bản không phát hiện ra, nhưng cơ thể sẽ ngày một suy yếu. Số người tiếp xúc với ta không nhiều. Người hạ độc ta chắc chắn là người của Phượng gia rồi. Phượng gia có nội gián. Thứ ta muốn chuẩn bị xong chưa? Đã chuẩn bị xong rồi. Làm tốt lắm. Như vậy Phượng Tường Họa, người đàn bà này muốn chối cũng không được. Chủ nhân, sao không nhân cơ hội này diệt trừ cả nhà Phượng Tường Họa? Thành Vương Thánh Thủ cũng đã mời đến chưa? Đã sớm đi mời rồi. Thành Vương chắc sắp đến rồi. Rất tốt. Chuyện này tuyệt đối không được bại lộ. Cả nhà Phượng Tường Họa phải mất mạng. Tàn dư của Diệp gia cũng phải mất mạng. Phượng Tường Họa, gan cô thật lớn, dám hạ độc cho gia gia. Không, tôi không có. Nhật ký của cô viết rõ ràng quá trình hạ độc, chứng cứ rành rành. Cô còn muốn chối cãi? Mấy năm trước cô bị Chu Nguyệt Như hủy dung, làm nhục. Cô sinh lòng ác độc, lại muốn hãm hại Phượng gia. Không phải ta. Gia gia đối với ta tốt như vậy, sao ta có thể hạ độc gia gia được? Thì ra là cô, con đàn bà độc ác này. Bị bắt tại trận còn không chịu thừa nhận. Thành thật thì nhận tội đi. Có lẽ gia gia còn có thể để lại cho cô một cái xác toàn thây. Chuyện ta không làm, ta tuyệt đối sẽ không thừa nhận. Còn dám cãi bướng, lôi ra ngoài dùng gia pháp đánh mất mạng. Tôi xem ai dám động vào cô ấy. Thằng nhãi danh Diệp gia, đây là chuyện của Phượng gia chúng ta, cậu không quản được. Các người vu oan cho Tiểu Họa, tôi nhất định phải quản. Bây giờ chứng cứ đã rõ ràng. Mắt cậu mù rồi không thấy sao? Chỉ bằng một cuốn nhật ký, nội dung có thể làm giả, chữ viết có thể bắt chước. Bây giờ ta có thể viết một cuốn nhật ký của Phượng Xích Vũ. Tinh thần ca ca nói đúng, nhật ký không phải do cháu viết,
Ông ơi, cháu thật sự bị hãm hại mà. Thằng nhãi danh họ Diệp, ở đây không có phần cho cậu nói. Ba cứ trơ mắt nhìn thằng nhãi danh họ Diệp làm càn ở Phượng ra sao? Ông nội, tôi xưa nay không thích xen vào chuyện người khác, nhưng nước bẩn đã hắt lên đầu Tiểu Họa. Tôi chỉ có thể tìm ra hung thủ, chứng minh sự trong sạch của Tiểu Họa. Cháu định làm gì? Ông nội Phượng, Tiểu Họa, đừng lo lắng. Tôi chỉ là thi triển thuật vấn tâm với bọn chúng thôi. Thuật vấn tâm là gì? Chính là một loại thuật thôi miên, ban đầu dùng để thẩm vấn quân nhân, đặc công đã qua huấn luyện. Bây giờ, ta hỏi gì bọn chúng sẽ đáp nấy. Ai trong các người đã hạ độc ông cụ? Tự giác bước ra đi. Anh họ Xích Vũ. Phượng Xích Vũ, con đứng phía trước làm gì? Mau trở về. Phượng Cao Kiệt, con dám ngăn cản Diệp thiếu, tôi coi con là đồng lõa. Phượng Xích Vũ, tại sao ngươi lại hạ độc ông Phượng? Cái lão già đó lại muốn lập Phượng Cao Dương làm người thừa kế. Chỉ có ba ta mới có thể nắm quyền Phượng gia. Anh đã hãm hại Tiểu Họa như thế nào? Từ ngày ta bắt đầu hạ độc, tôi đã bắt đầu tìm người bắt chước chữ viết của Phượng Tương Họa, chính là để lại chứng cứ giả trong sổ tay của cô ta. Ba ơi, đừng nghe hắn nói. Hắn trúng tà rồi, đều là nói năng lung tung. Việc ta chọn Phượng Cao Dương làm người thừa kế chưa từng nói với ai cả, làm sao mà nó biết được? Nếu ta không hạ độc cho ông, sự thiên vị của ông vĩnh viễn không ai biết. Ba ta và Phượng Cao Dương là anh em, dựa vào cái gì mà ông ta có thể thừa kế đại quyền Phượng gia? Ba ta thì không thể. Dã tâm sói đội lốt người, bất hạnh cho con cháu. Ba, nhất định là Diệp Tinh Thần đã dùng tà pháp gì với Xích Vũ. 3000 vạn lần đừng tin hắn. Xích Vũ, con tỉnh lại đi. Tỉnh lại đi Xích Vũ. Xích Vũ, con mau nói với ông là con vừa rồi chúng ta đi. Những lời vừa nói đều không phải là thật. Sự việc đến nước này, tôi cũng không còn gì để giấu giếm nữa. Lão già, lúc đầu ông do dự bảo vệ Phượng Tương Họa, người phụ nữ này, dẫn đến việc Phượng gia bị chèn ép bao nhiêu năm. Ông căn bản không xứng đáng làm gia chủ Phượng gia. Phượng Xích Vũ, vì vị trí gia tộc, con đã tuyệt tình đến vậy. Theo gia pháp, trực tiếp đánh mất mạng. Muốn hại ta, phải xem ông có bản lĩnh đó không. Miêu đại nhân, ra đi. Chính là người đã giải độc của ta, cứu lão gia Phượng. Chính là hắn. Miêu đại nhân, anh phải nhanh chóng hại hắn đi, nhưng anh phải cẩn thận. Hắn có chút thực lực đấy. Thì sao chứ? Bất kỳ cao thủ nào cũng không thể đỡ được độc của Miêu tam ta. Ngươi đã trúng phải tuyệt trần tán của ta rồi. Một lát sau, huyết nhục của ngươi sẽ hóa thành mủ, thất khiếu chảy máu mà mất mạng. Tinh Thần ca ca, đại nhân Miêu thật lợi hại. Tên tuyệt trần tán nghe hay đấy. Tiếc là độc tính yếu quá, thật khiến ta vô cùng thất vọng. Ngươi sao còn sống? Miêu đại nhân, chuyện gì xảy ra vậy? Không thể nào. Cường giả cổ võ có lợi hại, chúng tuyệt trần tán của ta rồi, cũng sẽ hóa thành mủ máu. Muốn hạ độc ta sao? Độc của cả thiên hạ còn không đủ. Phượng Xích Vũ, bây giờ đến lượt anh. Ông nội, cháu sai rồi, cháu nguyện ý chịu gia pháp. Ba, cứu con với. Ba, Xích Vũ nó còn nhỏ, xin người tha cho nó đi. Bây giờ không còn là chuyện trong Phượng gia nữa rồi. Ba, con chỉ có một đứa con trai là Xích Vũ thôi. Người nhẫn tâm sao? Muốn con không có con trai để đưa ma sao? Thằng cháu bất hiếu. Tinh Thần ca ca, dù sao em và Phượng Xích Vũ cũng là anh em, hay là lần này bỏ qua cho hắn đi. Phượng gia gia, Tiểu Họa, bây giờ tha cho hắn, đến khi hắn vong ân bội nghĩa thì hối hận không kịp đâu. Tinh Thần ca ca, sức khỏe của gia gia mới vừa tốt lên, vẫn là đừng nên để ông ấy đau lòng. Phượng Xích Vũ, anh nhớ kỹ cho ta, mạng của anh là do Phượng gia gia và Tiểu Họa cho. Sau này anh còn dám làm ác, ai cũng không cứu được anh. Dạ, tôi không dám nữa. Cậu nói Diệp Tinh Thần cứu sống ông nội cậu, còn hại cả Thanh Vương thánh thủ Miêu Tam.
Diệp gia nhỏ bé, không biết học được mấy thứ. Tà môn ngoại đạo ở đâu ra? Long thiếu đã phái cao thủ đến giúp chúng ta rồi. Hắn ta lợi hại đến đâu, còn lợi hại hơn người của Long thiếu sao? Diệp Tinh Thần sớm muộn gì cũng phải mất mạng trong tay Chu tiểu thư. Có gì cần giúp đỡ, Chu tiểu thư cứ việc phân phó. Phượng gia gia, thuốc viên vừa rồi cháu cho ông là do cháu tự tay điều chế. Sau này mỗi ngày ông ăn 1 viên. 1 tháng sau bảo đảm ông khỏi bách bệnh. Ông nội, sổ sách trong két sắt của ông nội đã lấy ra rồi. Năm đó ta đã bí mật điều tra mới có được quyển sổ này. Những kẻ mưu hại Diệp gia đều ở trong quyển sổ này. Tinh Thần ca ca, chuyện đã qua lâu rồi, anh đừng quá đau lòng. Đợi tôi xử lý xong Long thiếu và Trung Nguyệt Như sẽ đến phiên bọn chúng. Tinh Thần ca ca, đến trước cửa rồi, vào ngồi chơi đi. Tiểu Họa, tôi không vào đâu, để khỏi làm chú gì lại tức giận. Em mau về đi. Vậy, được rồi. Tiền cho em trai con đi du học đã chuẩn bị xong chưa? Mẹ, lần trước con không phải đã đưa hết số tiền tiết kiệm mấy năm nay cho mẹ rồi sao? Có chút tiền đó của con thì được bao nhiêu chứ? Còn không đủ cho em trai con xem một buổi livestream nữa đấy. Đó đều là tiền con đi làm thêm kiếm được. Nhiều hơn nữa con cũng không có. Ầm ĩ cái gì? Tiêu chút tiền của con thì sao? Chẳng phải nó là em trai ruột của con sao? Con nghĩ cách khác đi. Con không có cách nào. Đứng lại. Nghe nói Diệp Tinh Thần ở Vân Giang Thành gây ra động tĩnh không nhỏ. Ngay cả Trần Đốc Quân cũng phải nể mặt cậu ta. Chút học phí mấy chục vạn này cậu ta chắc là lấy ra được chứ? Mẹ, con sẽ không mở miệng xin tiền của anh Tinh Thần đâu. Con đụng bẩn xe của Chu tiểu thư, cậu đền không nổi đâu. Tôi chỉ nhìn một cái thôi, dựa vào đâu mà mắng tôi? Đồ xúc sinh. Xe của Chu tiểu thư mà cậu cũng xứng nhìn sao? Nhìn rồi, cậu mua nổ chắc, mau cút ngay cho tôi. Nếu không thì đừng trách tôi không khách khí. Thiếu chủ, đó là em trai của Phượng tiểu thư, tôi đi giúp cậu ta một tay. Tôi biết đó là em trai của Tiểu Họa, từ nhỏ đã được nuông chiều quá mức, để nó chịu chút khổ cũng tốt. Hơn nữa, đã có người ra tay rồi, xem thế nào rồi tính tiếp. Dạ thiếu chủ, chẳng phải chỉ là một chiếc xe rách thôi sao? Cậu có thể không khách khí thế nào? Một chiếc xe rách nát, đập đi. Đập sao? Đúng, đập đi. Phượng gia chúng ta ở Vân Giang Thành cũng là những nhân vật có máu mặt, không thể dễ dàng nhận thua. Tiểu Thanh, mau quay video lại. Vâng. Tôi thấy hay là thôi đi, dù sao thì bọn họ cũng chưa làm gì tôi. Nói nhảm gì thế? Thể diện của Phượng gia còn cần nữa không? Dám đập xe của tôi thấy các người sống ngán rồi. Là nó đập mà, không liên quan gì đến tôi cả. Tiểu Họa, sao thế? Em trai con gặp chuyện rồi. Cậu là Phượng Thanh Thư phải không? Cậu đập xe của tiểu thư tôi thì phải đền tiền. Tôi không có tiền. Không có tiền, dễ thôi. Tôi ném cậu xuống biển cho cá ăn, xem như cậu đền xe cho tiểu thư tôi. Mẹ, cứu con. Hạn các người trong vòng 3 giờ phải mang 1 triệu đến đây, nếu không thì tôi sẽ ném nó xuống biển cho cá ăn. Sao lại tắt máy rồi? Tiểu Họa, con mau nghĩ cách đi chứ. Mẹ chỉ có một đứa con trai này thôi, con không thể trơ mắt nhìn em trai con gặp chuyện được. Con đã nói bao nhiêu lần rồi, mọi người nuông chiều nó, chuyện này cũng sẽ sớm xảy ra thôi. Bớt nói nhảm đi, mau nghĩ cách đi chứ. Con hết cách rồi, nếu không cho nó một bài học, nó sẽ không bao giờ thay đổi đâu. Con không nghĩ cách thì mẹ đi vay tiền đó, dù sao thì số tiền này cũng do con trả thôi. Mau thả em trai tôi ra. Chị hai, cuối cùng chị cũng đến cứu em rồi. 1 triệu đâu, mang ra đây. Tôi không có 1 triệu. Không có tiền thì đến đây làm gì? Cô em dáng ngon đấy chứ. Đến câu lạc bộ của tôi ở 2 tháng, dùng để trừ nợ. Cũng được đó. Tôi sẽ không đi theo anh đâu. Tôi khuyên anh mau thả em trai tôi ra đi. Các người làm vậy là phạm pháp đó. Theo như cô nói thì cô định quỵt nợ hả? Xe cộ phải bồi thường bao nhiêu tiền? Tôi sẽ không thiếu 1 xu nào đâu. Nhưng chuyện này phải do cảnh sát phân xử. Cảnh sát? Tôi sợ quá đi. Đến đây, ném nó xuống biển cho cá ăn. Anh rể, cứu tôi với anh rể.
Tinh thần ca ca. Quỳ xuống, xin lỗi thằng em vợ của tôi. Thì ra là em vợ của Diệp Thiếu. Nhưng mà nó đập hỏng xe của tiểu thư tôi rồi. Xe của anh bao nhiêu tiền? Tôi trả gấp 10 lần mua lại nó. Thật là một tay chơi lớn. Đáng tiếc là có nhiều tiền đến đâu cũng không có mạng mà tiêu. Chu Nguyệt Như, trước đây cô cũng đâu phải chưa từng bao vây tôi. Cô nghĩ cô là đối thủ của tôi sao? Hôm nay người muốn hại anh không phải là tôi. Diệp Tinh Thần, xem ra anh cũng có chút bản lĩnh đấy, có thể khiến Long Thiếu phái tôi đến. Long Thiếu đâu? Lấy mạng anh còn cần Long Thiếu ra tay sao? Tôi tên là Hắc Đao, chiến tướng của biên phong trạm bộ, cổ võ ngũ đoạn. Vậy thì sao chứ? Lũ chó săn bên cạnh, một tên cũng đừng hòng sống sót. Hắc Đao phải không? Cũng có chút thực lực đấy, nhưng không nhiều. Cùng nhau mất mạng đi. Không thể nào. Sao ngươi lại có nội lực mạnh đến vậy? Ngươi cứ lên đường trước đi, Long Thiếu của ngươi sẽ đi cùng thôi. Bắn tên. Tiểu Họa. Thiếu chủ, có đuổi theo không? Đau mất mạng mất. Thanh Thư, em không sao chứ? Anh rể, anh phải cứu em không muốn mất mạng. Đường Long, đừng đuổi nữa. Bị thương ở đâu? Cổ tay đau quá. Anh rể, vết thương của em có nghiêm trọng lắm không? Anh nói thật đi, em chịu được. Đúng là rất nghiêm trọng, nếu đến bệnh viện muộn thêm chút nữa thì lành rồi. Thanh Thư, đừng làm loạn nữa, về nhà với chị. Anh rể, anh phải đưa em về đó, em sợ người xấu lại đến bắt em. Được, tôi đưa mọi người về. Trông thì cũng ra dáng người đấy, nhưng mà muốn xứng với Tiểu Họa còn kém xa lắm. Mẹ, đừng nói vậy, anh rể vừa mới cứu con đó. Im miệng, cấm gọi cậu ta là anh rể. Muốn làm anh rể của con, vậy thì không dễ đâu. Mẹ, Tinh Thần ca ca cũng không có ý đó. Mẹ đừng nói bậy. Tiểu Họa, anh thật lòng muốn cưới em. Thưa bác có điều kiện gì? Cứ nói. Đấy là cậu nói đó, đừng có mà nuốt lời. Nghe cho kỹ đây. Muốn cưới Tiểu Họa nhà chúng tôi, đầu tiên phải mua một căn biệt thự lớn ở tỉnh thành. Tiền sính lễ 8,8 triệu. Ngoài ra còn phải chịu học phí cho Thanh Thư. Công việc cưới vợ sinh con. Mẹ, chuyện sinh con thì tự con lo được, không cần anh rể giúp đâu. Ý mẹ là để cậu ta nuôi con giúp con. Mẹ nói càng ngày càng quá đáng rồi đó. Nếu theo điều kiện của mẹ, thôi thì cả đời này con đừng lấy chồng nữa. Thưa bác, những điều kiện này không thành vấn đề. Nổ ghê ta, nổ tận trời xanh luôn rồi. Cậu mua biệt thự trước rồi nói. Tiểu Họa, tiễn khách. Tinh Thần ca ca, mẹ em nói năng lung tung, anh đừng để ý tới bà ấy. Anh thấy bà ấy nói có lý đó. Tiểu Họa, sau khi trở về anh luôn bận rộn với việc báo thù, quả thật có chút sơ suất với em. Anh hứa với em nhất định sẽ khiến em trở thành người phụ nữ hạnh phúc nhất trên thế giới. Tinh Thần ca ca, chỉ cần có anh bên cạnh, em đã rất mãn nguyện rồi. Mẹ, những điều kiện mà mẹ vừa đưa ra có phải là hơi quá đáng rồi không? Đến chút tiền này cũng không lấy ra được, còn muốn cưới chị con, nằm mơ giữa ban ngày sao? Mẹ, bất kể Tinh Thần ca ca có tiền hay không, con cũng nhất định phải gả cho anh ấy. Trong mắt con còn có người mẹ này không? Con nói lại với Diệp Tinh Thần, mẹ cho nó 3 ngày. Nếu nó không làm được những điều kiện mẹ đưa ra, mẹ sẽ lập tức sắp xếp cho con đi xem mắt. Con không đi, nếu con không nghe theo sự sắp xếp của mẹ thì đừng nhận mẹ là mẹ nữa. Mẹ, đối tượng mẹ sắp xếp cho chị đi xem mắt là ai vậy? Có tiền không? Đương nhiên là có rồi. Thiếu gia giàu có mà mẹ con quen biết đó. Không chỉ một người mà cũng phải tới một tiểu đội đó. Chỉ cần mẹ đây gọi một cuộc điện thoại, sẽ có người mang tiền đến ngay. Mẹ, vậy mẹ mau gọi điện thoại đi. Tiểu tỷ tỷ còn đang đợi con livestream tặng thưởng đó. Con đợi đó. Mẹ lập tức gọi cho con một cái máy rút tiền tới đây. Thiếu gia Lưu sao? Con gái tôi hôm nay có thời gian đó. Đường Long, đến tỉnh thành tìm khu biệt thự tốt nhất, đặt ngay căn đẹp nhất. Cứ thoải mái quẹt thẻ này. Vâng. Thiếu chủ, Chu Nguyệt Như bên đó sắp xếp thế nào? Bây giờ bọn họ mới là người sốt ruột. Đợi Đường Long đặt được khu biệt thự tốt nhất rồi, cho cả nhà Tiểu Họa vào ở, phái hổ vương bảo vệ xung quanh.
Như vậy mới có thể giải quyết nỗi lo của ta. Cô phái vài người đi theo dõi bọn chúng, âm thầm quan sát. Dạ. Vẫn chưa bắt được Diệp Tinh Thần này. Người được Long thiếu gia phải đến đây cũng chỉ có thế mà thôi. Ta sẽ nhổ lưỡi ngươi ngay. Hắc Đao, Long thiếu phái cậu đến là giúp tôi trừ khử Diệp Tinh Thần. Diệp Tinh Thần cũng chỉ có vậy. Tôi tối nay sẽ đi lấy mạng hắn. Đừng gấp. Con gái, Diệp Tinh Thần đó bây giờ không thể mất mạng được. Con bảo hắn chữa khỏi bệnh cho ba trước đã. Hắc Đao, cậu không thể phủ nhận thực lực của Diệp Tinh Thần hiện giờ đã không thể xem thường được nữa. Chúng ta không thể mạo muội đối đầu trực diện. Cô có kế hoạch gì? Diệp Tinh Thần đặc biệt để tâm đến Phượng Tường Họa đó. Chỉ cần chúng ta bắt được Phượng Tường Họa, còn sợ Diệp Tinh Thần không khuất phục sao? Người phụ nữ đó quỷ quyệt lắm đấy, không dễ dàng bắt được đâu. Cô ta quỷ quyệt, nhưng cô ta có một người mẹ tham lam vô độ và một đứa em trai ngu ngốc. Bắt cô ta không khó. Chu tiểu thư, vừa rồi mẹ của Lưu thiếu gọi điện thoại nói Phượng Tường Họa hẹn cậu ta đi xem mắt, thấy chưa? Cơ hội này chẳng phải đến rồi sao? Nếu con còn nhận ta là mẹ thì ngoan ngoãn lên xe cho mẹ. Mẹ nuôi con lớn có dễ dàng gì đâu. Chẳng lẽ con muốn làm kẻ vong ơn bội nghĩa, bị người ta chỉ vào mặt mà mắng sao? Mẹ, chị không muốn gặp Lưu thiếu kia thì thôi vậy. Con thấy Diệp thiếu làm anh rể con cũng tốt mà. Con hiểu cái gì chứ? Mua đồ còn phải so sánh ba nơi kia. Chị con trẻ trung xinh đẹp, đi xem mắt vài người đàn ông thì sao chứ? Lưu thiếu, cậu đến rồi sao? Để tôi giới thiệu với cậu nhé. Đây là con gái tôi, Phượng Tường Họa. Kia là con trai tôi, Phượng Thanh Thư. Xinh đẹp, quả thật xinh đẹp. Có biết lễ phép không hả? Mau chào hỏi Lưu thiếu đi. Mẹ, mắt mẹ làm sao thế? Cái người Lưu thiếu này hoàn toàn không đẹp trai bằng anh rể Tinh Thần của con. Thằng nhóc con biết cái gì chứ? Đẹp trai có ăn được không? Đàn ông phải chú trọng thực lực. Lưu thiếu, trẻ con không hiểu chuyện, cậu đừng chấp nó làm gì. Phượng thiếu gia phải không? Quả nhiên trẻ người non dạ. Anh muốn gây sự sao? Không có, tôi chỉ muốn giảng đạo lý cho em trai thôi. Dù sao sau này chúng ta cũng là người một nhà mà. Cậu biết mẹ tôi đưa ra điều kiện gì không? Mà dám đến xem mắt tôi? Đương nhiên biết. Chỉ cần Phượng tiểu thư đồng ý hẹn hò với tôi, 20 triệu tiền mặt sẽ lập tức chuyển vào tài khoản của bá mẫu. Chìa khóa biệt thự ở tỉnh thành cũng xin được dâng lên. Nói cứ như thật ấy, ai mà chẳng biết khoác lác. Biệt thự ở tỉnh thành đã được trang hoàng xong rồi. Mời Phượng tiểu thư và bá mẫu đi nghiệm thu. Tiểu Họa, mau lên xe đi. Thanh Thư, mau lên xe đi. Chị, ít nhất cũng nên đi xem thử chứ. Lỡ như cái gã Lưu thiếu gia này khoác lác thì sao? Chúng ta cũng có thể vạch mặt hắn ngay tại chỗ. Chị không đi. Chị không đi thì qua được cửa của mẹ sao? Đường Long, Phượng tiểu thư, thiếu chủ đã mua khu biệt thự tốt nhất tỉnh thành cho ngài rồi. Xin ngài qua lấy chìa khóa. Thiếu chủ gì chứ? Biệt thự tốt nhất tỉnh thành gì chứ? Nhóc con, mày từ đâu chui ra vậy? Dám ở trước mặt tao mà giả ngây giả ngô. Tao là ai thì có liên quan gì đến mày? Thiếu chủ của tao, mày còn không xứng để biết tên. Đậu xanh, thiếu chủ của mày là ai? Thiếu chủ nhà tao là hậu nhân của Diệp gia, Diệp Tinh Thần. Diệp Tinh Thần chẳng phải là cái thằng nhà có tang của Diệp gia sao? Đến cái lều tranh hắn còn không có mà ấy chứ. Còn dám nói mua được biệt thự tốt nhất tỉnh thành. Cho dù khoác lác không phải đóng thuế, cũng không thể khoác lác như vậy chứ. Tôi không cho phép anh nói anh Tinh Thần của tôi như vậy. Phượng tiểu thư, hắn ta là một tên lừa đảo. Không tin cô cứ hỏi hắn ta khu biệt thự tốt nhất tỉnh thành tên là gì. Diệp Tinh Thần không dám đến sao? Phái một tên đàn em đến cho có lệ. Hắn có ý gì vậy chứ? Phượng tiểu thư, mời lên xe. Bá mẫu, hôm nay chẳng phải là bà hẹn tôi đến sao? Phượng Tường Họa, con dám không nghe theo sự sắp xếp của mẹ sao? Mẹ chẳng phải là muốn biệt thự lớn và tiền sao? Những thứ này anh Tinh Thần đều có. Mẹ còn gì không hài lòng nữa? Con với anh rể Tinh Thần thân hơn một chút. Bá mẫu, vậy phải làm sao đây? Các người định đưa con trai con gái tôi đi, cũng phải nói một tiếng chứ. Theo lời Diệp thiếu dặn dò, đưa Phượng tiểu thư đến khu biệt thự tốt nhất tỉnh thành Trang Khuyết Loan. Không thể nào.
Trăng Khuyết Loan là khu biệt thự tốt nhất tỉnh thành. Chỉ có những người thật sự có tiền, có thân phận mới có thể mua được biệt thự ở đó. Cái thứ nhà có tang của Diệp gia kia căn bản không thể nào có được vé vào cửa. Chỗ tôi mới là biệt thự ở Trăng Khuyết Loan. Alo, có phải là cô Chu không? Phượng Tường Họa bị thuộc hạ của Diệp Tinh Thần đón đi rồi. Bọn họ đi đâu? Cũng là đi Trăng Khuyết Loan. Không thể nào. Diệp Tinh Thần không thể nào mua nổi nhà ở Trăng Khuyết Loan. Cậu theo sát xem tình hình thế nào. Được. Trước đây chưa từng gặp các người. Lạ mặt quá. Đương nhiên là anh chưa từng gặp rồi. Hắn chỉ là thuê tạm biệt thự một ngày thôi. Không biết ai thiếu tiền đến phát điên rồi. Người nào đến thuê cũng đồng ý. Lưu thiếu gia, anh đến rồi sao? Anh có quen hắn ta không? Xem như là quen đi. Chốc nữa mở cửa. Tôi có thể dạy cho anh thao tác. Tại sao lại cản tôi? Chủ nhân của tôi là khách quý ở đây. Xin anh lập tức cho qua. Mặt dày hơn cả tường thành. Tôi sống ở đây mấy năm rồi, chưa từng nghe nói đến khách quý nào. Đến cả bảo vệ không nhận ra. Thiếu gia Lưu, hôm qua đúng là có một chủ mới chuyển đến, nhưng tôi vẫn chưa có cơ hội gặp mặt. Thì sao chứ? Người có tiền nhiều lắm, nhưng tuyệt đối không thể là người nhà họ Diệp. Đồ cẩu nhà có tang. Xin ngài ăn nói cho cẩn thận. Sự nhẫn nại của tôi là có giới hạn. Làm sao đây? Tôi rất muốn thử thách giới hạn của các người đấy. Cậu nhà có tang họ Diệp. Đường Long, đừng chấp nhặt với kẻ thần kinh. Dạ. Tinh Thần ca ca, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Biệt thự ở ngay phía trước rồi, chỉ chờ em đến nhận nhà thôi. Nổ. Tiếp tục nổ đi. Tôi còn chưa từng được thấy chém gió mà thành bão đâu. Người gì thế này? Tôi chính là một trong những chủ sở hữu tôn quý nhất ở khu biệt thự này. Gia tộc họ Lưu ở Vân Giang Thành. Lưu đại thiếu gia đấy. Hôm nay tôi đến xem mắt với tiểu thư Phượng Tường Họa. Biết điều thì mau cút đi. Tôi có thể cân nhắc không đánh anh. Tiểu Họa là vợ tôi. Anh có thể đi rồi. Anh lấy gì để tranh với tôi? Biệt thự thuê sao? Diệp Tinh Thần, đồ mất dạy. Cái tôi cần là biệt thự có sổ đỏ. Trên sổ đỏ viết tên con gái tôi. Anh lại dám thuê biệt thự để lừa tôi? Mẹ, con không cần biệt thự gì hết. Chuyện này không có gì để bàn cả. Diệp Tinh Thần, nếu như cậu không có biệt thự, mau cút ngay cho tôi. Tinh Thần ca ca, đừng để ý đến bà ấy, chúng ta đi thôi. Tiểu Họa, biệt thự còn đang đợi em nghiệm thu đấy. Phải làm thế nào mới vào được? Nếu như anh là chủ sở hữu, có chìa khóa là được. Bảo vệ, cậu đừng làm khó anh ta nữa. Anh ta chỉ thuê biệt thự một ngày thôi. Chủ sở hữu người ta sẽ không ngốc đến mức đưa chìa khóa cho anh ta đâu. Tôi quên mất, căn biệt thự tôi mua không cần chìa khóa, chỉ cần quẹt mặt là được. Còn nhận diện khuôn mặt nữa cơ đấy. Tất cả chủ sở hữu đều cầm chìa khóa. Đồ nhà quê đúng là không có kiến thức. Để tôi cho anh xem. Anh rể, anh mất mặt quá đi. Để tôi cho anh thơm lây. Cùng nhau vào thôi. Tiền ăn tiết kiệm dùng để thuê biệt thự. Đừng lãng phí nhé. Phượng Tường Họa, sao con còn không đi với Lưu thiếu gia? Mặt mũi nhà họ Phượng đều bị con làm mất hết rồi. Đưa thiết bị nhận diện của anh ra đây. Xác minh thành công. Toàn bộ khu biệt thự này chỉ có 3 hộ chủ bạch kim sử dụng nhận diện khuôn mặt. Hóa ra chủ nhà mới chuyển đến hôm qua chính là tiên sinh đây. Không thể nào. Tôi cũng là chủ nhà ở đây. Tại sao tôi phải luôn mang theo chìa khóa bên mình? Thân phận chủ nhà ở bên trong được phân cấp bậc. Chỉ có chủ nhà bạch kim có thực lực mạnh mẽ và có thân phận bối cảnh hùng hậu mới có. Mấy người là chủ nhà nhỏ, đứt gánh tài chính là bán nhà ngay. Nếu ai cũng nhận diện, tôi quét mặt cũng mệt đứt hơi. Chúng ta có thể vào trong được chưa? Mời tiên sinh. Thuê cái biệt thự mà còn chuẩn bị cả một tuồng kịch. Tôi nhất định phải vạch chân bộ mặt giả tạo của anh. Sang trọng quá. Đây đâu phải là nơi người ở chứ. Đây là nơi thần tiên ở mà. Tôi lớn bằng từng này, lần đầu tiên nhìn thấy căn nhà đẹp như vậy. Thằng ngốc, đây là của chị con, cũng là của con. Sau này con cứ đến đây ở mỗi ngày. Mẹ đừng nói linh tinh. Đây là nhà của anh Tinh Thần. Cậu ấy muốn cưới con, phải dùng biệt thự để đổi. Tiểu Họa, em thích không? Thích. Nhưng anh thật sự mua nó rồi sao? Vậy thì phải tốn bao nhiêu tiền chứ? Em thích là được. Sau này đây sẽ là nhà của em. Thích thì thích thật, nhưng ở đây sang trọng quá. Em thấy không cần thiết. Tiểu Họa, con đừng có tiếc dùm họ Diệp nữa. Mẹ thấy cái biệt thự này chẳng liên quan gì đến nó cả. Mẹ,
là con không thích ở nhà lớn. Liên quan gì đến anh Tinh Thần? Bác gái mắt tinh như sao? Vừa rồi con đã hỏi thăm rõ ràng rồi. Chủ nhân của căn biệt thự này là ông Giang, một đại phú hào ở tỉnh thành. Làm sao mà anh có thể lừa lấy chìa khóa từ tay ông Giang? Tôi chưa từng gặp ông Giang mà anh nói. Họ Diệp kia, cậu dám lừa gạt mẹ vợ. Con trai, Tiểu Họa, chúng ta đi. Bác gái, biệt thự của con là hàng thật giá thật. Con dẫn bác và Tiểu Họa đi xem thử. Tôi không đi đâu hết. Bác gái, bác hiểu lầm rồi. Tôi chưa từng gặp ông Giang. Là vì thủ tục mua nhà đều do Đường Long làm hết. Nổ nữa đi, nổ nữa đi. Đường Long, hợp đồng mua nhà đâu? Mang đến đây chưa? Thiếu chủ, hợp đồng đã điền xong rồi. Chỉ chờ Phượng tiểu thư ký tên nữa thôi. Tiểu Họa, chỉ cần em ký tên lên hợp đồng thì căn biệt thự này sẽ thuộc về em. Anh Tinh Thần, anh thật tốt với em. Ra ngoài đường in một bản hợp đồng có tốn đến 10 tệ không nhỉ? Hóa ra chi phí lừa con gái rẻ như vậy sao? Im miệng. Còn dám ăn nói sắc sược với thiếu chủ của tôi sẽ không khách sáo đâu. Tôi sợ quá cơ. Tôi nói cho anh biết, tôi đã thông báo cho thư ký của ông Giang rồi. Cô ta sắp đến vạch trần bộ mặt thật của các người rồi. Được, tôi sẽ ở đây đợi cô ta. Anh bảo cô ta nhanh lên một chút. Có cần tôi lái xe đi đón không? Ai có nhiều thời gian mà nói nhảm với anh. Bác gái, con dẫn bác và Tiểu Họa đi xem biệt thự của con. Tôi không đi. Con không đi thì mẹ đi. Bác gái, để con dẫn bác đi xem trước. Con tin rằng khi Tiểu Họa nhìn rõ chân tướng sẽ hiểu được tấm lòng của con. Thanh Thư, chúng ta đi thôi. Anh rể, em đi dò xét thực hư của thằng nhóc đó. Tinh Thần ca ca, anh đừng chấp nhặt với mẹ em. Anh sẽ không đâu Tiểu Họa. Em mau ký tên vào hợp đồng đi. Ngày mai em có thể dẫn người nhà chuyển vào. Anh sẽ phái người bảo vệ xung quanh. Sau này em không cần phải lo lắng em và người nhà của em sẽ bị tổn thương. Tinh Thần ca ca, anh thật tốt, nhưng em thật sự không quen ở đây. Nếu thật sự phải chuyển đi, em thích y quán của anh hơn, Thiên Tâm y quán. Nơi đó môi trường yêu mỹ, còn có mùi thơm thanh mát của thảo dược. Ở lại nơi đó, em cảm thấy cả người đều thư thái thoải mái. Nếu em thích, ngày mai tôi sẽ bảo Đường Long đón mọi người qua đó. Chuyện làm đến đâu rồi? Tôi đã thành công lừa được bọn họ rồi. Bây giờ bọn họ đều tin rằng cha mẹ tôi đang ở trong tay cô, muốn giúp tôi cứu cha mẹ ra. Rất tốt. Cô dẫn bọn họ đến khu rừng đi. Tôi sẽ đợi bọn họ ở đó. Đường Long, Tư Đồ Tố Tố, cô dám bán đứng tôi. Hắc Đao, lấy mạng cô ta đi. Công lực của Hắc Đao lại tinh tiến thêm một tầng nữa rồi. Đừng nói là cô, ngay cả Diệp Tinh Thần cũng không phải là đối thủ của anh ta. Tiện nhân, mấy ngày không gặp lại bắt đầu khinh thường tôi rồi. Diệp Tinh Thần, cuối cùng thì anh cũng đến rồi. Anh cứ chờ mất mạng đi. Cô mất mạng trước đi, thiếu gia Long của cô cũng sẽ đi theo luôn. Chu Nguyệt Như, tôi có thể cho cô một cơ hội. Người đàn ông mấy năm trước ở đâu? Bảo hắn ta ra đây, tôi có thể tha cho cô một mạng. Chỉ sợ hắn ta đến thì anh mất mạng rồi. Đến nước này rồi mà còn mạnh miệng sao? Chu Nguyệt Như, cô suy nghĩ một chút đi. Tôi có thể cho cô một cái xác toàn thây. Không, tôi không thể thua. Diệp Tinh Thần, anh xem đây là cái gì? Anh nhìn cho kỹ đây. Đây là một trong Diệp gia tam bảo của anh. Vạn Lý Giang Sơn Đồ. Vạn Lý Giang Sơn Đồ sao? Đã truyền trong Diệp gia mấy trăm năm rồi, từ lâu đã trở thành biểu tượng của Diệp gia. Cô muốn gì? Để tôi đi. Nếu không, tôi và bức tranh này cùng xuống mồ. Thiếu chủ, tôi có thể từ phía sau đánh lén. Đường Long từ phía trước lấy bức tranh này. Cô tưởng cô ta sẽ mang theo đồ thật bên người sao? Cô ta chỉ muốn nói cho tôi biết Vạn Lý Giang Sơn Đồ ở trong tay cô ta. Không sai. Chân tích ở đâu? Chỉ có một mình tôi biết. Vậy có gì khó? Thiếu gia, tôi sẽ bắt cô ta lại và ném vào hang rắn cho đến khi cô ta khai ra thì thôi. Diệp Tinh Thần, tôi dù mất mạng cũng không khai đâu. Anh cứ chờ xem bức họa đó bị thiêu thành cho đi. Cô đi đi. Lên kế hoạch lâu như vậy lại thả cô ta đi rồi. Cũng không phải là không có thu hoạch. Thiếu chủ vẫn luôn muốn tìm những thứ mà Diệp gia đã mất. Nay vật gia truyền quan trọng nhất cuối cùng cũng có tin tức. Với thủ đoạn của Chu Nguyệt Như,
Cô ta nhất định sẽ dùng chuyện này mà làm lớn chuyện. Thiếu chủ, theo tôi đoán, Chu Nguyệt Như đã lấy được bức họa này. Vậy 2 món gia truyền còn lại, cô ta hẳn cũng biết ở đâu. Cô ta biết tội mình gây ra không thể tha thứ, nên đã tìm cho mình rất nhiều bùa hộ mệnh. Thiếu chủ, chúng ta bây giờ phải làm sao? Đường Long, ngươi đi nghe ngóng xem 2 món còn lại có phải cũng ở trong tay Chu Nguyệt Như không? Trúc Diệp Thanh, cô tiếp tục điều tra tung tích của Long thiếu. Vâng, thiếu chủ. Thiếu chủ, buổi đấu giá Long Lục 2 ngày nữa sẽ đấu giá Vạn Minh Đỉnh. Ta đã nghe ngóng được rồi. Nó chính là một trong Diệp gia tam bảo. Vạn Minh Đỉnh, nó đã được truyền lại trong Diệp gia hơn 100 năm rồi. Tại sao lại ở buổi đấu giá? Là Chu Nguyệt Như cố ý phát ra tin đấu giá. Theo ta được biết, cô ta muốn gây chuyện. Chắc chắn cô ta cho rằng với tài lực của ta, không có cách nào so sánh với những hào tộc thế gia kia. Cuối cùng chỉ có thể trơ mắt nhìn Vạn Minh Đỉnh thành bảo vật của người khác. Nếu như bảo vật này thật sự bị người khác đấu giá đi, chúng ta muốn lấy lại, lại phải gây thù chuốc oán. Chu Nguyệt Như tâm địa rắn rết, nghĩ mọi cách bày kế. Cô ta tính sai nhất chính là với thực lực của thiếu chủ, căn bản không để ý đến bất kỳ hành động nào của cô ta. Cô ta muốn xem ta bị chê cười. Được thôi, ta sẽ chơi với cô ta một phen. Giá khởi điểm 100 triệu, mỗi lần ra giá không được thấp hơn 10 triệu. 110 triệu, 200 triệu, 300 triệu, 500 triệu. Ông nội ta rất thích các loại đỉnh, mong các vị bỏ qua cho. Tiền ra ta sẽ ghi nhớ công ơn của các vị. Tiền thiếu khách khí quá rồi. Mặt mũi của Tiền lão gia, ta đương nhiên phải nể rồi. 500 triệu lần 1, 500 triệu lần 2, 500 triệu, 1 tỷ. Vị huynh đệ này không biết xưng hô thế nào. Diệp Tinh Thần, Diệp gia Vân Giang Thành. Diệp gia là Diệp gia bị diệt môn kia sao? Ta còn tưởng rằng người Diệp gia đều mất mạng hết rồi. Cậu biết 1 tỷ là bao nhiêu tiền không? Mà dám dơ bảng. Diệp Tinh Thần, cậu phải suy nghĩ cho kỹ đấy. Ở đây mà ăn nói lung tung là sẽ bị bắt đấy. Thì ra là cậu nhà có tăng Diệp gia, cũng xứng đối đầu với Tiền Phong Hoa tôi sao? Nhóc con, tôi khuyên cậu nên từ bỏ sớm đi, nếu không đừng trách tôi không khách khí. 2 tỷ. Diệp Tinh Thần, cậu không phải là thật sự không biết đấy chứ? Cả Vân Giang Thành này đều phải nể mặt ông cụ. Cậu ở đây phát điên cái gì? 3 tỷ. Là ai phái cậu đến cố ý gây sự với tôi? Không ai có thể sai khiến được tôi. Tôi chỉ là mua đồ mình thích thôi. Nếu có tiền thì cứ cạnh tranh với tôi, nếu không có tiền thì biến. Khốn nạn, mày muốn mất mạng. Hôm nay tao cho mày biết vì sao nước biển lại mặn. Mã đương gia, hắn dám đánh tôi. Ông mù sao? Mã đương gia, mọi người đều là khách. Ông muốn thiên vị sao? Không ai được phép gây sự trong buổi đấu giá của tôi. Mời anh rời đi. Quẹt thẻ. Vạn Minh Đỉnh lập tức cất lên xe tôi. Mã đương gia, ông làm cái gì vậy? Đồ ngu, cầm miệng cho tôi. Người đâu? Lôi bọn chúng ra ngoài cho tôi. Thằng nhãi danh, mày chờ đó cho tao. Mã Tam bái kiến thiếu chủ. Thì ra ông là người của sư phụ tôi. Sư phụ của ngài không chỉ sở hữu nhà đấu giá này, mà ngay cả thương hội đứng hạng 5 toàn quốc trở lên cũng do một tay ông ấy gây dựng nên. Tiền và tất cả mọi thứ trong thương hội, thiếu chủ, ngài có thể tùy ý sử dụng. Tạm thời không cần. Ông đưa Vạn Minh Đỉnh đến Thiên Tâm Y quán là được. Vâng. Lên cho tao. Dám đánh lén thiếu chủ, chịu mất mạng đi. Các người dám lấy mạng tôi. Các người có biết sau lưng tôi là ai không? Các người lại dám tha mạng. Chu Nguyệt Như bảo tôi làm vậy. Trên tay cô ta còn bảo vật gì của Diệp gia tôi?
Vạn Lý Giang Sơn đồ để ở đâu? Tôi không biết. Tôi thật sự không biết. Tôi chưa từng thấy bao giờ. Muốn sống thì làm theo lời tôi nói. Cút ra ngoài. Tôi không uống. Xin lỗi ông chủ. Chu lão, ở đây sầu não chuyện gì vậy? Tiền thiếu mời ngồi. Cái bệnh cũ của tôi thôi. Cậu không phải không biết. Đừng lo lắng. Chẳng phải tôi đã tới rồi sao? Đưa thuốc cho ngài đây. Không phải là tôi không tin cậu. Tôi đã uống mấy trăm loại thuốc rồi. Không có một loại nào hiệu quả cả. Thuốc của Diệp Tinh Thần đưa. Ông tin không? Diệp Tinh Thần, cậu có thể lấy được thuốc từ chỗ hắn ta sao? Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Gia tộc Chu chúng tôi và hắn có mối thù sâu nặng. Hắn không lấy mạng tôi đã là tốt lắm rồi. Tuy rằng hắn có thù với nhà họ Chu, nhưng Chu tiểu thư có thứ hắn muốn nhất. Cái gì? Gia bảo của Diệp gia. Vạn Lý Giang Sơn đồ. Tiểu thư, tôi nhận được tin hôm nay nhà đấu giá sẽ đem đấu giá một bức Vạn Lý Giang Sơn đồ. Đã kiểm tra qua rồi, chính là bức của Diệp gia. Sao có thể? Ba, rốt cuộc ba đã làm gì? Không làm gì cả. Ba có biết đó là bùa hộ mạnh của chúng ta không? Là dùng để bảo mạnh đó. Ba chỉ là giao đồ cho Tiền Phong Hoa thôi. Chuyện đó đâu có liên quan gì đến buổi đấu giá. Các vị, đây là vật phẩm đấu giá cuối cùng của buổi đấu giá hôm nay. Vạn Lý Giang Sơn đồ đã có lịch sử 600 năm. Giá khởi điểm 100 triệu. Mỗi lần ra giá không được thấp hơn 10 triệu. 110 triệu, 200 triệu, 300 triệu, 500 triệu, 1 tỷ. Xem ra vị tiên sinh này quyết tâm có được bức tranh này rồi. 1 tỷ lần 1, 1 tỷ lần 2, 1 tỷ, 2 tỷ. 2 tỷ mua một bức tranh. Đại tiểu thư nhà họ Chu có nhiều tiền như vậy sao? Chu Nguyệt Như, không ngờ cô cũng hứng thú với bức tranh này. Đáng tiếc, đây là gia bảo của Diệp gia tôi, không thể nhường cho cô được. Nhà họ Diệp đã sớm không còn tồn tại, còn vọng tưởng gì mà gia bảo. Diệp Tinh Thần, anh đang nói mơ giữa ban ngày sao? Dù thế nào đi nữa, cũng không thể nhường cho cô được. Có tiền thì nói chuyện. Cảm ơn vị nữ sĩ này đã hết lòng ủng hộ nhà đấu giá. 2 tỷ lần 1, 2 tỷ lần 2, 2 tỷ, 3 tỷ, 4 tỷ, 5 tỷ. 5 tỷ mua một bức tranh. Đây là kỷ lục rồi nhỉ? Chu tiểu thư, còn có thể ra giá cao hơn nữa không? E là không được rồi. Hết tiền rồi thì có thể không ra giá nữa. Tôi sẽ không thua anh đâu. 8 tỷ. Diệp Tinh Thần, anh có bản lĩnh thì giơ bảng đi. 8 tỷ lần 1, 8 tỷ lần 2. Diệp Tinh Thần, sao anh không giơ bảng đi? Hết gan rồi sao? Hết tiền rồi. Nhường cho cô. 8 tỷ lần 3. Vị tiểu thư này, Vạn Lý Giang Sơn đồ là của cô rồi. Chúc mừng. Chúc mừng cô nha, Chu Nguyệt Như. Tốn 8 tỷ mua một tờ giấy. Con gái, nhà chúng ta lấy đâu ra 8 tỷ vậy? Con, Chu tiểu thư phải không? Bức tranh này thuộc về cô rồi. Mời cô theo tôi đến văn phòng làm thủ tục thanh toán. Cái gì mà tranh đáng giá 8 tỷ? Các người đây là tống tiền, là cướp bóc. Vị tiên sinh này, chúng tôi là nhà đấu giá chính quy, có thủ tục hợp pháp. Vừa rồi, các khâu đấu giá đều hợp lệ. Xin ông đừng ngậm máu phun người. Tôi không quan tâm. Chu gia chúng tôi không làm kẻ ngốc này. Chu tiểu thư, tôi có nghĩa vụ nhắc nhở cô. Vừa rồi cô đã tham gia đấu giá, nhưng bây giờ không thanh toán. Tôi có thể chọn báo cảnh sát. Ngoài ra, một khi chuyện này lan truyền ra ngoài, danh tiếng của Chu gia sẽ ra sao? Tôi không dám đảm bảo. Cậu dám uy hiếp tôi? Mọi người đừng nóng giận mà. Chu Nguyệt Như, cô từng là vị hôn thê của tôi. Chỉ cần cô nói một câu không có tiền,
8 tỷ này tôi trả cho cô, sao nào? Nguyệt Như, con cứ mềm mỏng một chút đi. 8 tỷ không phải là một con số nhỏ. Người sau lưng con là Long Thiếu. Nhìn khắp cả Hạ Quốc này, ai có thể địch lại hắn? Bây giờ cô gọi Long Thiếu đến đây cũng kịp đấy. Long Thiếu là thân phận gì? Há lại là thứ bọn sâu kiến các người muốn gặp là gặp được sao? Đồ cứ để ở chỗ ông trước. 3 ngày sau, thời gian này tôi đến lấy hàng. Sao? Tôi dùng uy tín của Long Thiếu đảm bảo, cũng không làm ông yên tâm sao? Đã như vậy, tôi sẽ phá lệ cho Chu tiểu thư một lần. Hy vọng Chu tiểu thư đến lúc đó có thể giữ lời. Long Thiếu nhất định không thể để Diệp Tinh Thần lấy được gia bảo của Diệp gia. Không thể để Diệp gia có bất kỳ cơ hội nào để lật mình. Chuyện này liên quan đến mặt mũi của ngài. Các người làm việc kiểu gì vậy? Hắc Đào mất mạng rồi, thằng nhãi Diệp gia lại còn sống. Long Thiếu, ngài đừng giận. Mọi thứ đều nằm trong lòng bàn tay của tôi. 8 tỷ này tuy không phải là một số tiền nhỏ, nhưng bỏ ra tuyệt đối đáng giá. 8 tỷ tiền nhỏ như vậy mà cô còn phải xin tôi sao? Nếu Chu gia không giải quyết được hắn, tôi sẽ phái người khác đến. Không, tôi có thể giải quyết được. Long Thiếu, ngài chờ tin tốt của tôi cho cô thêm một cơ hội cuối cùng. Sao con không xin tiền Long Thiếu? 8 tỷ trong mắt Long Thiếu chỉ là một số tiền nhỏ. Nếu Chu gia ngay cả số tiền này cũng không lấy ra được, hắn sẽ không bỏ qua cho chúng ta đâu. 8 tỷ là tiền nhỏ. Con ơi, con không sao chứ? Bất kể thế nào, trong vòng 3 ngày phải gom đủ 8 tỷ. Chuyện này không chỉ liên quan danh tiếng của Chu gia, mà còn liên quan đến Long Thiếu nữa. Con biết 8 tỷ là khái niệm gì không? Chu gia phá sản cũng không lấy ra được, bán sản nghiệp, bán cổ phần, đi vay, đi ngân hàng vay tiền, tóm lại phải gom đủ tiền. Không làm được. Ban đầu diệt Diệp gia là Long Thiếu, bây giờ Diệp Tinh Thần trở về báo thù. Dựa vào cái gì mà để Chu gia chúng ta chắn con gái? Diệp Tinh Thần kia đều nói rõ rồi, chỉ cần con chịu mềm mỏng một chút, hắn sẽ không ép nhà chúng ta. Bảo con mềm mỏng với hắn chỉ bằng bảo con đi mất mạng. Vậy thì con cứ đi mất mạng đi, ba mặc kệ. Thiếu chủ, rõ ràng là Chu gia căn bản không lấy ra được 8 tỷ. Tôi nghe ngóng được tin tức, Chu Nguyệt Như đang ra sức bán tháo gia sản và cổ phần công ty. Long Thiếu mà cô ta dựa dẫm vốn dĩ không hề giúp cô ta. Cô ta chẳng qua chỉ là món đồ chơi của Long Thiếu mà thôi, đã sớm bị Long Thiếu vứt bỏ rồi. Có người đến. Hổ Vương làm ăn kiểu gì vậy? Sao còn cho người vào đây? Diệp Thiếu, chúng tôi thật sự biết sai rồi. Chúng tôi không nên đối đầu với Diệp gia các cậu. Nhưng mà sát hại Diệp gia chính là Long Thiếu, không liên quan đến nhà họ Chu chúng tôi. Ý của ông là nhà họ Chu các người bị oan? Diệp Thiếu, nhà họ Chu chúng tôi bây giờ sắp phá sản rồi. Tôi cũng thành phế nhân rồi. Nguyệt Như cũng bị Long Thiếu vứt bỏ rồi. Bây giờ nhà họ Chu chúng tôi đã chịu báo ứng rồi. Xin anh tha cho chúng tôi đi. Tha cho các người sao? Tha cho các người. Gia trẻ lớn bé Diệp gia chúng tôi, tính mạng của cha mẹ tôi thì ai đền? Long Thiếu là Long Thiếu, Long Thiếu sẽ đền mạng. Được, đừng trách tôi không cho ông cơ hội. Ngày mai là ngày Chu Nguyệt Như nộp tiền cho nhà đấu giá. Ông bảo cô ta ở nhà đấu giá, đối diện với màn hình trực tiếp, đối diện với tất cả phóng viên, quỳ xuống xin lỗi tôi. Tôi sẽ tha cho nhà họ Chu các người. Được, tôi bây giờ sẽ đi khuyên con bé. Thiếu chủ, cậu thật sự muốn tha cho Chu Nguyệt Như sao? Ân oán giữa tôi và Chu Nguyệt Như cũng nên có một kết thúc rồi. Nguyệt Như, bà đã nói với Diệp Tinh Thần rồi, chỉ cần chúng ta thành tâm xin lỗi, cậu ấy sẽ tha cho nhà họ Chu chúng ta. Đến lúc đó, sản nghiệp công ty không cần bán nữa. Cổ phần sản nghiệp con đã bán hết rồi. Hơn nữa 8 tỷ con cũng đã tiêu hết rồi. Tiêu hết rồi? Con tiêu vào đâu rồi? Đâm trái táo đi. Vâng. Mệnh lệnh đã thi hành xong. Lui. Thế nào? Lợi hại không? Đây là cái gì? Một loại thuốc mới nhất. Người trúng độc sẽ biến thành một cái máy lấy mạng người, không có cảm xúc, chỉ nghe theo mệnh lệnh của con.
Chỉ với thứ này thôi sao? Mà con tiêu hết tiền vào nó. Có nó, con có thể biến bất kỳ ai, biến thành một cái máy lấy mạng người, không có cảm xúc. Diệp Tinh Thần sớm muộn gì cũng mất mạng trong tay con. Con làm như vậy nguy hiểm quá. Diệp Tinh Thần muốn dẫm con dưới chân, vĩnh viễn cũng không thể. Cậu ta trước mặt con chỉ là một con cẩu. Chu tiểu thư, tiền mang đến chưa? Sao anh ta lại ở đây? Tôi lo có người không có tiền trả, nên đến đây giúp đỡ. Mã Tam, thật ra tôi đã nghe ngóng rõ ràng rồi. Anh chỉ là một thuộc hạ của Diệp Tinh Thần. Có thể làm thuộc hạ cho Diệp thiếu chủ là vinh hạnh của tôi. Vậy được, qua đây thu tiền đi. Không hay rồi, Mã Tam trúng độc rồi. Lấy mạng Diệp Tinh Thần. Bảo vệ thiếu chủ. Đây là độc gì? Biến người thành máy móc rồi. Bớt nói nhảm đi, đánh cho hắn gục ngã. Diệp Tinh Thần, nhìn ba thuộc hạ của anh cắn xé nhau, cảm giác thế nào? Để chúng nó cắn xé nhau đến mất mạng cũng là một chuyện khoái trá. Anh đánh được một người, đánh được hai người sao? Chu Nguyệt Như, tôi khuyên cô nên dừng tay kịp thời. Tôi còn có thể để lại cho cô một cái xác toàn thây. Việc đến nước này, anh còn cuồng vọng tự đại như vậy sao? Tinh Thần ca ca. Tiểu Họa, Thanh Thư, sao các người lại tới đây? Chúng tôi nhận được tin tức, nói anh gặp nguy hiểm. Chúng tôi liền đến rồi. Thiếu chủ, đã xảy ra chuyện gì? Cô đem người của tôi dẫn dụ tới đây, có kế hoạch gì? Nếu như người của anh đã đến đông đủ thế này rồi thì trên đường xuống Hoàng Tuyền có bạn đồng hành cũng tốt. Chu Nguyệt Như, làm ra những thứ này tốn không ít tiền nhỉ? Bớt nói nhảm, mất mạng đi. Các người lấy mạng Diệp Tinh Thần cho ta. Đây chính là đội quân bất tử của tôi. Diệp Tinh Thần, đừng thấy bọn chúng chậm chạp, nhưng bọn chúng không sợ mất mạng. Hôm nay chính là ngày giỗ của anh. Thủ hạ của anh sợ rồi kìa, chạy rồi. Thế nào? Cảm giác sắp mất mạng có phải rất đã không? Anh không phải rất giỏi đánh nhau sao? Đánh đi. Này có đánh đến mệt cũng mệt mất mạng anh. Không thể nào. Không thể nào như vậy. Đây là thuốc ta đã bỏ ra 8 tỷ để làm ra. Không thể nhanh chóng mất tác dụng như vậy được. Lũ phế vật các ngươi, mau xông lên cho ta. Lấy mạng hắn. Đừng phí công vô ích nữa. Bọn chúng sẽ không nghe lệnh cô đâu. Thuốc khống hồn cô cho bọn chúng ngửi đã bị ta giải trừ rồi. Tinh Thần ca ca, vừa rồi đã xảy ra chuyện gì vậy? Em làm sao vậy? Vừa rồi cứ mơ mơ màng màng, cảm giác thân thể không được kiểm soát. Tốt lắm Trung Nguyệt, con cũng dám hạ độc ba của mình. Ta đã từng này tuổi rồi mà còn gặp nghiệt xúc như con còn muốn ta sống hay không đây? Chu Nguyệt Như, ta chưa bao giờ đánh phụ nữ, hôm nay phá lệ. Hổ Vương, anh chờ một chút. Thủ diệt môn của thiếu chủ nên để tự thiếu chủ giải quyết. Chu Nguyệt Như, cô còn có thủ đoạn gì cứ việc thi triển ra. Đến lúc rồi đó, để cho vị Long thiếu kia của cô ra mặt đi. Hắn không phải rất giỏi đánh nhau sao? Bảo hắn đến cứu cô đi. Người thật sự cho rằng mình có thể đánh thắng Long thiếu sao? Vậy cô còn có biện pháp gì? Chu gia đã phá sản rồi, thủ hạ của cô cũng đều bỏ đi rồi, cô còn lấy gì để đấu với ta? Tinh Thần ca ca, trước tiên hãy để cô ta nói ra tung tích của Thiên Thu Vạn Đại Thương. Ta đã tra qua rồi, 3 vật truyền đời ở Diệp gia
ban đầu đều bị cô ta lấy đi. Rất tốt, Chu Nguyệt Như. Nếu cô nói ra tung tích gia bảo của Diệp gia ta có thể cân nhắc cho cô giữ lại toàn thây. Người yên tâm đi, Thiên Thu Vạn Đại Thương ta đã đặt ở một nơi vô cùng bí mật. Ta dù mất mạng cũng sẽ không nói cho người biết tung tích của nó. Vậy thì thật đáng tiếc. Tiểu Họa, cô ta năm đó đích thân rạch mặt nàng. Hôm nay nàng cũng sẽ rạch mặt cô ta, để cô ta nếm thử xem là mùi vị gì. Diệp Tinh Thần, ngươi dám để cô ta làm vậy sao? Tinh Thần ca ca, chuyện quá khứ coi như xong đi. Cô ta hại cả tộc Tràng, chàng dùng cô ta tế điện bọn họ, cũng coi như an ủi vong linh của họ. Ai nói chuyện quá khứ coi như xong? Hôm nay không rạch mặt cô ta ăn cơm cũng không ngon. Mẹ, hôm nay mẹ sẽ báo thù cho con. Tốt thôi, có gan thì cứ đến rạch đi. Ta chỉ sợ bà đến dao găm cũng cầm không vững. Mẹ, đừng gây thêm rắc rối nữa. Mất mạng đến nơi rồi mà miệng còn cứng, thật cho rằng Phượng gia dễ bị ức hiếp sao? Bá mẫu, dừng tay. Mẹ, mẹ ơi. Tiểu Họa, mẹ ta cũng trúng độc rồi. Đường Long, mau cứu mẹ ta. Các ngươi cứ việc thử xem, dùng loại phương pháp đó sẽ có tác dụng gì. Thiếu chủ, mau nghĩ biện pháp đi. Ta không dám đánh trả. Đây là phiên bản cao nhất của độc dược, không có thuốc giải. Lệnh của ai cũng vô dụng. Hoặc là các ngươi lấy mạng bà ta, hoặc là để bà ta lấy mạng các ngươi. Mẹ, mẹ ơi. Diệp Tinh Thần, ngươi lên đi chứ. Ngươi không phải rất giỏi đánh nhau sao? Sao ngươi không lên đi? Tinh Thần ca ca, rốt cuộc là chuyện gì đang xảy ra? Đúng vậy, chúng ta trúng độc đều có thể hóa giải, tại sao mẹ ta lại không được? Phượng phu nhân thể lực có hạn, cứ đánh loạn như vậy, cho dù chúng ta không đánh bà ta cũng sẽ vì suy tim, kiệt sức mà mất mạng. Mau giao thuốc giải ra đây, nếu không ta sẽ lấy mạng cô. Cô cho rằng ta sợ mất mạng sao? Cô không lấy mạng ta, Diệp Tinh Thần cũng sẽ lấy mạng ta. Nhưng ta kéo theo mẹ cô chôn cùng, khiến cô và Diệp Tinh Thần cả đời đau khổ. Ta cảm thấy đặc biệt đáng giá. Chu Nguyệt Như, cô cho rằng độc của bá mẫu thật sự không có thuốc giải sao? Ta cho cô cơ hội cuối cùng, nói ra tung tích của Thiên Thu Vạn Đại Thương. Ta có thể để lại cho cô một cái xác toàn vẹn. Nói khoác, đừng hù dọa ta. Mẹ cô đã bị Diệp Tinh Thần lấy mạng rồi. Hắn vọng tưởng từ trong cơ thể bà ta ép ra độc dược, nhưng độc dược này một khi đã vào cơ thể, gặp máu sẽ hòa tan. Mẹ, Chu Nguyệt Như, ta muốn lấy mạng cô. Ta muốn báo thù cho mẹ ta. Không thể nào. Độc dược này không có thuốc giải mà. Đối với cô mà nói là không có thuốc giải, đối với ta mà nói thì lại không phải. Ta vừa nãy làm gì rồi? Mẹ ơi, mẹ không sao là tốt rồi. Mẹ ơi. Tiểu Họa, không, ta không thể thua. Diệp Tinh Thần, ta không thể thua. Tiểu Họa, con tiện nhân này, mau thả con gái của ta ra. Diệp Tinh Thần, hoặc là ta lấy mạng ngươi, hoặc là ngươi tự phế, ngươi chọn một cái. Thả cô ấy, ta có thể cho cô một mạng toàn thây. Diệp Tinh Thần, ngươi bớt nói nhảm, có cần ta thành người chọn không? Nộp mạng đi. Con gái. Cô ta làm ác quá nhiều, cũng coi như là trả giá cho hành vi của mình. Bà ơi, mẹ ơi, Diệp Tinh Thần con báo thủ cho ba mẹ rồi. Đợi con đem toàn bộ cố nhân chu diệt, con nhất định đem đầu của bọn chúng đưa đến trước linh cữu của ba mẹ tế điện. Diệp thiếu, tôi hiện tại đã là một người già không nơi nương tựa. Đối với cậu, không có bất kỳ lực công kích nào. Cầu xin cậu, tha cho tôi một con đường sống.
lúc sát hại cả tộc Diệp thị. Ông dám nói ông không giúp kẻ ác làm bậy. Tôi cũng là bất đắc dĩ. Tôi nếu không nghe theo Long thiếu, tôi cũng chỉ có con đường mất mạng. Nhưng mà tôi thề, tôi lấy mạng đều là nô bộc của Diệp gia thôi. Người thân của Diệp gia, tôi một người cũng không động. Cầm miệng, Diệp gia trên dưới đều là người thân của tôi. Nào có cái gì gọi là nô bộc. Đúng, tôi sai rồi. Tôi nói sai rồi, tôi câm miệng. Diệp thiếu, cậu không phải muốn thiên thu vạn đại thương sao? Tôi giúp cậu lấy. Hiện tại Nguyệt Như đã mất mạng rồi. Nơi cô ta giấu đồ, trừ tôi ra không ai tìm được. Tinh Thần ca ca, hắn nói đều là sự thật. Đúng, cậu yên tâm, tôi nhất định giúp cậu tìm được thiên thu vạn đại thương. Sau đó sẽ dâng lên cho cậu. Tiểu Họa đã thay ông cầu xin rồi. Tôi có thể tha ông một mạng, cho ông 10 ngày thời gian. Trong vòng 10 ngày tôi không nhìn thấy thiên thu vạn đại thương, ông tự biết hậu quả. Cung hỉ thiếu chủ, đại thù được báo. Thiếu chủ, ông ta đã quỳ 2 ngày 1 đêm rồi. Phế vật, chút chuyện nhỏ nhặt như vậy cũng đến làm phiền ta. Vào nhà rồi nói. Long thiếu đại nhân, Nguyệt Như mất mạng thảm quá, ngài nhất định phải báo thù cho cô ấy. Lúc cô ấy mất mạng, vẫn còn nghĩ đến ngài, vẫn còn nhớ đến ngài. Điều duy nhất cô ấy không yên lòng chính là ngài. Chu gia chỉ còn lại một mình ông thôi sao? Đúng vậy, ta bây giờ cũng thành phế nhân rồi. Phế vật, một đám súc sinh nhỏ của Diệp gia đã khiến các ngươi thành ra như vậy rồi. Quả nhiên là bùn loãng không chát nổi tường. Long thiếu, ngài không biết Diệp Tinh Thần đó lợi hại đến mức nào đâu. Nguyệt Như đã nghĩ ra đủ mọi cách, phái người đi lấy mạng hắn, phái người hạ độc hắn, thậm chí còn lấy cả gia bảo của Diệp gia nắm chặt trong tay để uy hiếp. Nhưng tất cả đều vô dụng. Đủ rồi, ta nhất định sẽ tiêu diệt cái hạo Diệp này. Nhưng không phải vì các ngươi, mà là vì mặt mũi Long gia ta. Đại ân đại đức của Long thiếu, tiểu nhân suốt đời khó quên. Đời sau ta dù có làm trâu làm ngựa cũng phải báo đáp Long gia. Ông lui xuống đi. Sau khi lấy mạng Diệp Tinh Thần, ta sẽ cho người mang thủ cấp của hắn đến cho ông. Truyền lời ta, ai nguyện ý bắt lấy Diệp Tinh Thần, thưởng 1000 lượng hoàng kim. Vâng, ý của Long thiếu gia là như vậy. Chỉ cần lấy mạng được Diệp Tinh Thần, không những thưởng 1000 lượng hoàng kim, quan chức thăng 2 cấp. Thuộc hạ đã hiểu. Cuồng Hùng, Cuồng Hùng đại nhân, trong đám sát thủ của Long thiếu cũng coi như người đứng đầu. Lần này Long thiếu rất xem trọng ngươi. Ngươi ngàn vạn lần đừng làm Long thiếu thất vọng. Xin Long thiếu yên tâm, dư nghiệt của Diệp gia thật to gan, cứ luôn thách thức sự kiên nhẫn của Long thiếu. Ta nếu không chém hắn thành muôn mảnh để giải ưu phiền cho Long thiếu, còn mặt mũi nào sống trên đời này. Đại ca, ta đã đem tình huống của Diệp Tinh Thần tìm hiểu rõ ràng rồi. Ngày mai là ngày Diệp gia khởi động lại. Diệp Tinh Thần đã mời mấy vị tộc trưởng của gia tộc có máu mặt ở Vân Giang Thành. Đến lúc đó hắn sẽ tổ chức một nghi thức công bố ở trước cửa. Bên cạnh Diệp Tinh Thần này có những ai vậy? Ngoài thủ hạ ra, còn có 3 người nhà họ Phượng. Ta đã điều tra rồi, 3 người nhà họ Phượng này đều không biết võ công. Trong đó có một người tên là Phượng Tương Họa, là ân nhân cứu mạng của Diệp Tinh Thần năm đó, cũng là vị hôn thê của hắn. Trông như thế nào? Có danh xưng là đệ nhất mỹ nhân Vân Giang Thành. Tốt, ngày mai ngươi dẫn theo người trà trộn vào Diệp gia. Chúng ta tặng cho Diệp Tinh Thần một món quà lớn. Vâng. Diệp Trạch, cảm ơn mọi người. Diệp gia quật khởi trùng sinh, bắt đầu lại từ đầu. Mong các vị giúp đỡ nhiều hơn. Ta Diệp Tinh Thần ở đây xin hứa với mọi người, ai cho Diệp gia mặt mũi, ai tạo điều kiện cho Diệp gia, Diệp gia ta nhất định sẽ báo đáp gấp bội. Nhưng nếu ai dám đối đầu với Diệp gia, ta cũng nhất định sẽ không nương tay. Diệp thiếu khách khí rồi. Chúng ta, các quý tộc Vân Giang Thành, chỉ biết theo Diệp thiếu mà thôi. Tiếng gì vậy? Giống như tiếng kêu thảm thiết của phụ nữ. Diệp gia sao lại có tiếng động như vậy? Tiểu Họa, là Tiểu Họa. Tiểu Họa vẫn chưa tới đó. Tiểu Họa, Diệp gia tiểu xúc sinh, ông nội cậu Cuồng Hùng đến rồi đây. Không ngờ lấy mạng cậu còn có đại lễ. Người phụ nữ trong phòng cậu đẹp quá. Ông đã làm gì Tiểu Họa? Tôi đã thân mật với cô ta một phen.
đã đem cô ta ban thưởng cho đám thuộc hạ của tôi rồi. Nhưng mà bây giờ e rằng đã mất mạng rồi. Tiểu Họa, tôi lấy mạng ông. Thiếu chủ, trong phòng tiểu thư Tư Đồ có một thi thể nữ. Xin lỗi, thuộc hạ của tôi quá lỗ mãng. Lần sau tôi sẽ bảo họ lịch sự hơn. Dám hại tiểu Họa của tôi, tất cả các người đều phải chôn cùng. Dám lấy mạng anh em của tôi, cậu muốn mất mạng. Tiếp một quyền của Cuồng Hùng tôi mà không sao, coi như có chút bản lĩnh. Nhưng thì sao chứ? Tôi Cuồng Hùng trời sinh thần lực, cho dù là cổ võ thập đoạn cũng bị tôi đè bẹp. Người đâu? Bắt lấy cho ta con đàn bà khốn nạn này. Bắt lấy nó để nó liếm ngón chân cho ta. Đi bồi táng cho tiểu Họa đi. Tôi muốn báo thù cho chị tôi. Tính cả ta nữa. Tiểu Họa, Tiểu Họa, là tôi vô dụng. Tôi đã không bảo vệ tốt cho em. Tiểu Họa. Tinh Thần ca ca, sao anh lại khóc rồi? Còn khóc thảm thiết như vậy. Tiểu Họa. Tinh Thần ca ca, có phải người của Long Thiếu đến rồi không? Có phải anh cho rằng em mất mạng rồi không? May mà em không sao. Nếu không, cả đời này của anh sẽ không tha thứ cho bản thân mình. Em không sao. Em chỉ ra ngoài ngắm cảnh thôi. Giường, người phụ nữ trên giường là ai? Có lẽ là nữ sát thủ của đối phương. Bọn họ hẳn là đã nhầm lẫn rồi. Bọn họ thật sự có thể tàn hại một cô gái đến mức này. Có thể thấy thủ đoạn cực kỳ hung tàn. Tinh Thần ca ca, anh phải cẩn thận. Anh sẽ không sao đâu. Anh lo lắng nhất là em. Em sẽ chú ý an toàn, sẽ không chạy lung tung. Anh yên tâm đi. Bài học hôm nay cho anh biết, phòng ngự kiên cố đến đâu cũng có lúc sơ hở. Một chút sai sót nhỏ cũng có thể dẫn đến hậu quả không thể cứu vãn. Vậy tiếp theo chúng ta phải làm sao? Chủ động tấn công. Chỉ có bắt những kẻ hại em toàn bộ chu diệt mới có thể đảm bảo an toàn cho em và người nhà. Thiếu chủ, Cuồng Hùng bị thương nặng, hiện đang trốn trong một hang núi. Người của chúng ta đã bao vây hắn. Hắn khó thoát lắm. Nhưng hắn không chịu đầu hàng, khăng khăng đòi gặp ngài. Nếu chúng ta xông vào, hắn không những sẽ đặt bẫy bên trong, mà còn bố trí đẩy cạm bẫy cùng người của chúng ta đồng quy vu tận. Hắn muốn nói gì với tôi? Chúng tôi bảo hắn nói ra điều kiện, chúng tôi có thể truyền đạt. Nhưng hắn cái gì cũng không chịu nói, chỉ yêu cầu gặp ngài. Thiếu chủ, loại người này chẳng qua chỉ là tiểu nhân vật bên cạnh Long Thiếu. Tôi thấy không cần để ý. Tôi đồng ý với ý kiến của ông chủ Mã. Chúng ta ném một quả bom vào hang núi, cho nổ mất mạng nó đi. Chúng ta bây giờ quan trọng nhất là nghĩ xem làm sao vào được Long Sơn, làm sao lấy được thủ cấp của Long Thiếu. Tôi đã nghe ngóng được rồi. Địa hình Long Sơn phức tạp, dễ thủ khó công. Hơn nữa, cơ quan trùng trùng. Nếu để Cuồng Hùng dẫn đường cho chúng ta, nhất định sự tình sẽ dễ dàng hơn một nửa. Bây giờ Cuồng Hùng chỉ cầu giữ mạng. Chúng tôi cho rằng nếu thiếu chủ nguyện bảo đảm tính mạng hắn sẽ đáp ứng làm người dẫn đường cho chúng ta. Không sai, dù sao bây giờ hắn đã không còn lựa chọn nào khác. Được, tôi đây sẽ đi gặp Cuồng Hùng. Thiếu chủ, Cuồng Hùng người này tàn bạo xảo trá, sẽ không có bẫy chứ? Hổ Vương không cần lo lắng. Công lực của thiếu chủ không phải anh và tôi có thể tưởng tượng được. Cuồng Hùng dám bày bẫy với thiếu chủ, chính là tự đào hố chôn mình. Hổ Vương, anh rất nhiệt tình, tôi biết điều đó. Các người tranh thủ thời gian nghiên cứu bản đồ Long Sơn. Đợi tôi xem xong bản đồ rồi sẽ đi gặp Cuồng Hùng, sẽ biết hắn có nói dối hay không. Cuồng Hùng, nghe nói ngươi muốn gặp ta, bây giờ ta đến rồi. Ngươi có gì muốn nói? Diệp Tinh Thần, ta biết rồi. Nữ nhân ta lấy mạng ở Diệp gia, không phải vị hôn thê của ngươi, cho nên ta không lấy mạng người của ngươi. Ta muốn ngươi tha cho ta. Ta tha cho ngươi thì dễ thôi, nhưng ngươi ra khỏi cánh cửa này, ngươi cảm thấy Long thiếu gia sẽ tha cho ngươi sao? Ngươi có ý gì? Ngươi không thể chu diệt ta. Ở chỗ Long thiếu gia nhất định không sống nổi. Nếu ngươi thật sự muốn sống sót, chỉ có thể giúp ta làm việc, chu diệt Long thiếu gia. Đến lúc đó ngươi lập công chuộc tội, còn có thể lấy được một chức quan nhỏ dưới tay ta. Chu diệt Long thiếu gia
Không phải ta xem thường ngươi. Đây là chuyện không thể nào. Có lẽ ngươi ở Vân Giang Thành còn tính là một đại nhân vật, nhưng Long thiếu gia lợi hại đến mức nào ngươi không thể tưởng tượng được đâu. Phải không? Các ngươi cứ nói hắn lợi hại thế nào. Nhưng hiện tại ta không phải vẫn sống rất tốt sao? Ngoài việc giúp ta, ngươi không còn con đường thứ hai để đi. Ngươi muốn ta giúp ngươi thế nào? Dẫn ta tiến vào Long Sơn, trực tiếp lấy mạng Long thiếu, tiêu diệt toàn bộ Long Sơn. Không phải người nào cũng có thể vào được. Cho dù là ta, cũng không thể tùy tiện dẫn người ngoài vào. Nếu như ngươi cầm thủ cấp của ta thì sao? Đến lúc đó ta sẽ đưa cho ngươi thủ cấp của ta. Ta và thuộc hạ của ta sẽ hóa trang thành thuộc hạ của ngươi. Ngươi mang thủ cấp đến diện kiến Long thiếu gia, ta có thể đối mặt với Long thiếu gia. Sau khi thành công, ngươi thật sự có thể bảo toàn tính mạng cho ta. Bớt nói nhảm đi, đáp ứng hay không đáp ứng? Tiểu Họa. Tỷ, ta còn tưởng rằng cả đời này sẽ không còn gặp lại tỷ nữa chứ. Ta còn tưởng rằng con bị những người xấu đó lấy mạng rồi chứ. Mẹ, bình thường mẹ không phải rất ghét con sao? Chị con không gả cho những người có tiền đó. Còn có đệ nữa. Bình thường không phải đệ ghét nhất là ta quản đệ sao? Nếu như ta mất mạng rồi, đệ vừa hay không ai quản, có cả đống tự do. Con nhà đầu khốn nạn này. Con là do mẹ sinh ra, là do mẹ nuôi nấng. Mẹ hy vọng con lấy được người tốt, có thể sống một cuộc sống tốt đẹp. Tất cả mọi thứ của mẹ không phải là vì con sao? Chị ơi, lúc đó em thật sự tưởng chị mất mạng rồi. Em đã cầu nguyện trong lòng, chỉ cần chị có thể sống lại, em nguyện cả đời để chị quản thúc. Yên tâm đi, Tinh Thần ca ca đã hứa với con sẽ không để chúng ta phải chịu một chút tổn thương nào. Con tin anh ấy có thể làm được. Nhưng mà cậu ấy có nhiều kẻ thù như vậy, ai biết được lúc nào lại có một đám người đến gây chuyện nữa đây. Tinh Thần ca ca đã nói rồi, phòng thủ tốt nhất chính là tấn công. Anh ấy muốn dẫn người đánh vào Long Sơn để trả thù Long thiếu. Tốt quá, chỉ cần tiêu diệt được Long thiếu sẽ không còn ai dám gây sự với chúng ta nữa. Mẹ nghe nói Long thiếu đặc biệt lợi hại, cao thủ dưới tay nhiều vô kể. Thật sự dễ dàng bị tiêu diệt như vậy sao? Con nghĩ là người của Long thiếu đến đây nhất định là do Chu Ninh dẫn dụ. Đúng vậy, Chu Ninh ngoài mặt cầu xin tha thứ, biết đâu sau lưng lại giở trò xấu gì. Tinh Thần ca ca dẫn người công đánh Long Sơn, đối đầu trực diện với Long thiếu, con không lo. Con lo lắng là việc Chu Ninh đâm sau lưng. Chị nói đúng, loại người như Chu Ninh rất có thể làm ra chuyện như vậy. Đã như vậy, vậy con nhắc nhở Diệp Tinh Thần không phải là được sao? Tinh Thần ca ca đã đi rồi, bây giờ thông báo e là đã không kịp nữa rồi. Chị ơi, hay là chúng ta đi tìm Chu Ninh đi, để chúng ta cũng làm chút gì đó cho anh rể. Hơn nữa, năm đó Chu Nguyệt Như đã rạch mặt chị, em vẫn còn tức lắm đây này. Chúng ta đi tìm Chu Ninh, nhưng mà ba người chúng ta không ai biết võ công cả. Chuyện đó có gì khó? Dù gì thì mẹ cũng là phu nhân Phượng gia, con là đại tiểu thư Phượng gia, vài võ giả thôi mà, chúng ta vẫn có thể điều động được. Đúng vậy, chúng ta đi tìm ông nội, ông ấy nhất định có cách. Nhưng ông nội chưa chắc đồng ý cho chúng ta đi mạo hiểm. Ông nội sẽ đồng ý thôi. Cái ông già cổ hủ đó sẽ ủng hộ chúng ta trừng trị kẻ ác, làm việc thiện, giúp Diệp Tinh Thần đánh người xấu. Cho dù ông ấy không đồng ý, nể mặt mẹ đây, ông ấy cũng sẽ gật đầu thôi. Mẹ ơi, mẹ chịu giúp con sao? Mẹ giới thiệu cho con bao nhiêu người có tiền như vậy, con lại không cần ai cả, cứ nhất quyết phải là Diệp Tinh Thần đó. Mẹ còn cách nào nữa? Chẳng lẽ lại trói con lại sao? Mẹ ơi, con biết mà, mẹ tốt với con nhất. Mẹ ơi, mẹ đừng coi thường anh rể con. Anh rể con ấy hả? Có đầy tiền đó. Đợi cậu ấy lấy mạng được Long thiếu, qua được ngày hôm nay rồi nói. Các con muốn lấy mạng Chu Ninh chỉ bằng mấy đứa, có làm được không? Ông nội con đã lớn rồi, đến lúc phải vận động một chút rồi. Ông nội con không sợ, hồi nhỏ con đã dám một mình thả Tinh Thần ca ca đi rồi, huống chi bây giờ là kẻ thù lấy mạng con. Con chỉ là xem náo nhiệt thôi, tiện thể trông chừng bọn họ, không để bọn họ làm chuyện nguy hiểm. Còn có chuyện gì nguy hiểm hơn lấy mạng người sao? Ba ơi, ba cứ đồng ý với chúng con đi mà, chúng con chỉ muốn giúp thằng nhóc Diệp Tinh Thần này thôi. Ba xem cái Diệp gia này kìa, chỉ còn lại có một mình nó, đáng thương biết bao. Được rồi, các con đừng có mà rót cái thứ bộ mê thuốc lú này vào tai ta nữa. Đồ vật các con cứ cầm lấy đi. Còn thanh đao này, sắc bén như chém bùn, là bảo vật của nhà Phượng. Tiểu Họa, bây giờ ta giao nó cho con,
Lòng thiếu, thuộc hạ đến đây để báo cáo. Đây chính là đầu của Diệp Tinh Thần. Sao không mở bọc ra? Cho tôi xem một chút. Thật sự muốn xem sao? Lòng thiếu, chúng ta lại gặp nhau rồi. Cuồng hùng, cậu dám bán đứng tôi, bán đứng một kẻ sắp mất mạng. Tôi thấy cũng chẳng sao cả. Năm đó cậu chẳng qua chỉ là một con cẩu bị tôi dẫm dưới chân. Cậu có tư cách gì mà chỉ trỏ trước mặt tôi? Đáng tiếc, năm đó đã là chuyện cũ rồi. Hôm nay, tôi sẽ lấy mạng của cậu. Diệp Tinh Thần, hôm nay tôi sẽ cho cậu mất mạng trên bảo vật gia truyền của nhà cậu. Tinh Thần ca ca, bắt lấy. Ba, mẹ, tổ tiên Diệp gia. Con trai không thẹn với lòng. Mối đại thù của Diệp gia cuối cùng cũng đã rửa sạch. Ba mẹ có linh thiêng. Xin hãy an nghỉ.